chúng tôi ở tù đó thì rất là tranh giành với nhau. Tranh giành cái gì? Tranh giành cái khổ về mình, nhất là trẻ tuổi là đoàn viên thì tranh giành cái chết về mình. Lúc đó là phòng ngừa là địch sẽ cho mình ăn chất độc, tại vì có những anh đã bị trúng độc chết. Và kinh nghiệm của nhà tù Phú Lợi năm 59 đã chết 600 người là do ăn trúng chất độc. Cho nên chúng tôi phải bắt thăm mới được ăn cơm trước. Khi mà đưa cơm vô đó thì 2 người được ăn no, ăn nhiều, tại vì nếu có chất độc 2 người đó sẽ hưởng trước, mà phải giành với nhau để được ăn cơm trước. Coi như là nếu mà bị chất độc là mình sẽ chết trước, thì coi như là phải bắt thăm, mà bắt thăm còn bị gạt ra nữa. Như tôi là nhiều khi bắt thăm gian nan lắm, tại vì tôi là cháu ngoại độc nhất của ông bà ngoại tôi, mà ông bà ngoại tôi phục tù phụng đạo, rồi con duy nhất của má tôi, tức là con một cháu một, thành ra không được bắt thăm, bị gạt ra ngoài thôi. Nhưng mà tôi phải lăn, phải nằm dạ, hồi đó nhỏ mà được cái gì cưng lắm, thành ra mới được. Rồi cái nữa là tranh nhau cái chết á, rồi tranh nhau cái gian khổ.